Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Xin chào các em. Chắc hẳn các em đã đoán được hôm nay chị Bibi sẽ hướng dẫn chúng mình làm gì rồi đúng không? Chính xác, đó là một chiếc bánh sinh nhật bằng giấy đấy. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi.
YouTube. Nếu thích video này, các em hãy nhấn like và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo nhé. Xin chào các em.